Gần đây, Hứa Khải vô cùng điển trai trong chiếc áo khoác da trong buổi quảng bá bộ phim truyền hình mới của mình, nhưng chữ ký của anh ấy thậm chí còn có một ngôi sao từ bộ phim Ánh Sao. Người hâm mộ đã phát hiện ra chi tiết này và thốt lên rằng đó là điều ngọt ngào, ca ngợi lòng trung thành không lay chuyển của Di Sinh. Hứa Khải đã thay đổi hình tượng của mình trong bộ phim truyền hình mới 800m trong 1 mét vuông, vào vai chàng trai trẻ làm việc ở mỏ Chen Hui với mái tóc cắt ngắn và làn da rám nắng, nhưng chữ ký của anh ấy lại có một ngôi sao từ "Em đẹp hơn ánh sao", đằng sau lời khen ngợi của nam diễn viên Kỳ Cựu dành cho diễn xuất của anh ấy là một quy tắc ứng xử nhẹ nhàng, không thay đổi trong 2 năm. Khi một nhân vật bí ẩn gặp được dấu ấn của một ngôi sao, sự ngọt ngào này trở thành minh chứng cho lòng trung thành vốn có của anh ấy. Hãy nhìn bức ảnh hậu trường gần đây của Hứa Khải cùng đoàn làm phim áo khoác da đen, tóc cắt ngắn, làn da rám nắng, toát lên vẻ mạnh mẽ của một người thợ mỏ, hoàn toàn không còn chút dấu vết nào của Han Tinh. Nhưng rồi hãy nhìn chữ ký anh ấy tặng người hâm mộ hôm đó, chữ "Tai", có một ngôi sao sáng lấp lánh trong nét chữ, giống hệt như trong phim You're More Beautiful Than Starlight. Điều này khá thú vị, anh ấy đang mặc chiếc áo khoác da của nhân vật Chen Hui trong bộ phim mới 800 Meter Within a Square Meter khi ký tên với ký hiệu Di Sinh. Thật sự, thời điểm quá trùng hợp, ngày 21 tháng 4, Hứa Khải xuất hiện tại sự kiện dành cho người hâm mộ của bộ phim 800 Meter Within a Square Meter của Tencent Video X Theater. Nam diễn viên Kỳ Cựu Đinh Yongdae cũng có mặt, hết lời khen ngợi Hứa Khải trước truyền thông là một bất ngờ hoàn toàn. Anh ấy đã rũ bỏ hình tượng thần tượng và thể hiện rất chân thực sự giằng xé nội tâm, sự tàn nhẫn và dễ tổn thương của Chen Hui. Những lời này mang trọng lượng rất lớn. Đinh Yongdae là ai? Một diễn viên Kỳ Cựu với kinh nghiệm diễn xuất cả đời. Việc ông ấy khen ngợi Hứa Khải như vậy cho thấy Hứa Khải thực sự đã rất nỗ lực lần này. Bản thân Hứa Khải cũng nói rằng đảm nhận vai diễn này vô cùng căng thẳng. Chen Hui không phải là một người tốt truyền thống, cũng không hoàn toàn là kẻ xấu, anh ấy là một nhân vật phức tạp, mâu thuẫn, hoàn toàn nằm ngoài vùng an toàn của tôi. Để hóa thân vào vai diễn, anh ấy đã tự nguyện cắt tóc ngắn, nhuộm da, giảm cân, mặc quần áo cũ và cố tình hạ giọng để truyền tải sự thô ráp của vùng mỏ. Anh ấy cũng kiên quyết sử dụng giọng nói của chính mình mà không lồng tiếng. Điều này khác xa so với những vai diễn trước đây của anh ấy là một diễn viên cổ trang điển trai hay nam chính thần tượng, nhưng ngay cả Chen Hui, không trau chuốt, này cũng để lộ một khuyết điểm khi ký tên. Ngôi sao này đến từ đâu? Những ai đã xem sao You Are More Beautiful Than Starlight sao sẽ biết. Trở lại năm 2024, Hứa Khải vào vai Han Tinh và Tan Song Nghia vào vai Di Sinh. Tên họ của cặp đôi là Sinh Dong Bu Tinh, đồng âm với Trái tim rung động không ngừng. Có một cảnh đặc biệt ngọt ngào trong phim khi Di Sinh tặng Han Tinh một ngôi sao mang tên cả hai người và Han Tinh đáp lại bằng một chiếc vòng cổ hình ngôi sao. Đó là một trong những cảnh đáng nhớ nhất của toàn bộ bộ phim và nhiều người đã trở thành fan vì cảnh đó. Trong thời gian đó, Hứa Khải bắt đầu thêm một ngôi sao vào chữ ký của mình. Một ngôi sao nhỏ được giấu bên trong chữ Tai, một mật mã bí mật dành cho Di Sinh mà người hâm mộ có thể nhận ra ngay lập tức. Vấn đề là bây giờ đã là năm 2026. Gần 2 năm đã trôi qua kể từ khi sao You Are More Beautiful Than Starlight sao được phát sóng và Hứa Khải hiện đang quảng bá sao 800 Meter Within a Square sao đóng một vai diễn bi kịch, nhưng anh ấy vẫn chưa xóa ngôi sao đó khỏi chữ ký của mình. Một số người nói rằng đó chỉ là thói quen ký tên, điều mà anh ấy đã quen và quá lười để thay đổi. Những người khác lại nói rằng nó thể hiện tình cảm bền bỉ của Hứa Khải, rằng anh ấy không thể quên Di Sinh. Nhưng bạn biết đấy, tôi nghĩ lời giải thích về thói quen không thực sự thuyết phục. Hãy nhìn vào nhân vật mà anh ấy đang đóng, Trần Huy. Trong phim sao 800m trong 1 vuông sao, Hứa Khải vào vai Trần Huy, một chàng trai trẻ bình thường đến từ vùng mỏ. Cha anh, Trần Hồng Bàng, là phó giám đốc đồn cảnh sát địa phương, một người chính trực và liêm khiết. Trần Huy vốn là một người con hiếu thảo và hiểu biết, có mối quan hệ thân thiết với người yêu thời thơ ấu, Cao Song Quang. Nhưng Cao Song Quang được chẩn đoán mắc bệnh suy thận và ca ghép thận sẽ tốn 300.000 nhân dân tệ. Vào thời đó, 300.000 nhân dân tệ là một khoản tiền khổng lồ đối với một gia đình làm nghề khai thác mỏ. Trong tuyệt vọng, Trần Huy bắt đầu buôn bán ma túy bất hợp pháp, vận chuyển chúng cho người khác, dần dần biến từ một người tham gia nhỏ lẻ thành một người tổ chức cốt lõi trong toàn bộ chuỗi buôn bán. Anh ta không phải là người xấu, nhưng cũng không phải là người tốt. Những que kem anh ta bán gây nghiện, phá hủy cuộc sống gia đình của người khác. Nhưng nếu anh ta không bán chúng, bệnh của Cao Tống Quý sẽ không thể chữa khỏi. Đây chính là nhân vật vùng xám mà đạo diễn Đinh Vĩnh Đao nhắc đến. Phần đau lòng nhất là đoạn kết Trần Hồng Binh tự tay còng tay con trai mình. Người cha đã dạy Trần Huy thuộc lòng bộ quy tắc đạo đức cảnh sát, ngồi trong phòng thẩm vấn, ôm chặt giấy chứng nhận 3 học sinh giỏi thời thơ ấu của con trai. Trong một cuộc phỏng vấn, đạo diễn Đinh Vĩnh Đao cho biết khi quay cảnh cuối, ông cố tình tránh nhìn vào mắt Hứa Khải, sợ rằng nếu làm vậy tôi sẽ không thể tiếp tục diễn xuất. Bất kỳ người cha nào cũng hiểu nỗi đau xé lòng đó.
Bạn có nghĩ nhân vật này có liên quan gì đến Hàn Đình? Có liên quan gì đến Hạnh Hưng? Họ hoàn toàn không liên quan, nhưng khi Hứa Khải ký tên, ngôi sao ấy đã ở đó. Một số cư dân mạng đã tìm lại những bức ảnh từ sự kiện xem phim gần đây, trong đó Hứa Khải mặc chiếc áo khoác da giống hệt Chen Hui trong phim. Áo khoác da, kiểu tóc húi cua, làn da rám nắng, anh ấy trông giống hệt Chen Hui. Nhưng khi ký tên, dấu sao trong tên anh ấy lại giống như một lỗi sai sót, cho thấy anh ấy vẫn còn hình ảnh Di Sinh trong lòng. Sự tương phản này thực sự thú vị, tôi thậm chí còn nghĩ rằng Hứa Khải có thể đã cố tình làm vậy. Chính anh ấy đã nói tại sự kiện rằng để vào vai Chen Hui cho tốt, anh ấy đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Tay tôi run khi hút thuốc, và khi bị bắt cóc tôi đã yêu cầu đối thủ thực sự bóp cổ tôi để tạo cảm giác ngột ngạt. Với một người tỉ mỉ đến từng chi tiết như vậy, làm sao anh ấy có thể thay đổi một điều đã ăn sâu vào trí nhớ cơ bắp như chữ ký của mình? Không phải là anh ấy không thể thay đổi, mà là anh ấy không muốn thay đổi. Hãy xem những phản ứng sau khi bộ phim 800m trong 1 mét vuông phát sóng, bạn sẽ hiểu. Bộ phim này kết thúc vào ngày 27 tháng 4, với chỉ số độ phổ biến vượt quá 23.000 trên nền tảng, trở thành bộ phim truyền hình giật gân được yêu thích nhất ra mắt trên X Theater của Tencent Video năm 2026. Nhiều người nói rằng đây là một viên ngọc quý bị đánh giá thấp một cách nghiêm trọng, nhưng điều mà nhiều người khác đang bàn luận là liệu Hứa Khải có thực sự mắc sai lầm lần này không? Hoàn toàn ngược lại, anh ấy diễn xuất xuất sắc đến mức khiến người xem đau lòng. Một cảnh phim đặc biệt để lại ấn tượng sâu sắc trong tôi. Cảnh Chen Hui siết cổ Tiên Di Nhai, từ sự căng thẳng trong cơ bắp đến sự giãn nở của đồng tử, cảm giác nghẹt thở về mặt sinh lý gần như xuyên thấu màn hình. Tất cả các bình luận đều nói rằng đây không phải là Hứa Khải, đây là Chen Hui. Rồi đến cảnh Trần Hồng Binh từ chối gặp Trần Huy và bị đuổi ra ngoài, lẩm bẩm với Cao Tống Quý, họ không cần tôi nữa, tôi không còn nhà cửa. Lần đầu tiên, ánh mắt anh trống rỗng, lần thứ hai, ánh mắt anh bắt đầu chuyển động, sự chính xác của quá trình này thật rợn người. Trong bộ phim này, Từ Khai đã hoàn toàn rũ bỏ hình tượng nam diễn viên cổ trang đẹp trai, anh không còn dựa vào vẻ ngoài nữa, mà dựa vào quyết tâm sắt đá để vượt qua giới hạn bản thân. Ngay cả Từ Khai này, người đã tự xây dựng lại từ đống tro tàn, vẫn mang dấu ấn ngôi sao trong chữ ký của mình. Điều này làm tôi nhớ đến một chi tiết, trong sao 800m trong 1 mét vuông sao, tình yêu giữa Trần Huy và Cao Tống Quý được miêu tả là tình yêu đồng lõa, không phải là lãng mạn ngọt ngào, mà là định mệnh gắn bó, cùng nhau cứu rỗi nhưng cũng cùng nhau kéo nhau xuống. Cao Tống Quý khăng khăng rằng Trần Huy chỉ lo khâu thu mua, còn cô lo khâu bán lẻ, hy vọng sẽ giảm nhẹ hình phạt cho anh nếu có chuyện gì không ổn. Nhưng một khi đã dấn thân vào con đường tội lỗi, làm sao có thể dễ dàng thoát ra. Mặt khác, Hàn Tinh và Di Sinh trong sao Em Đẹp Hơn Sao Trời Sao lại có một tình yêu công khai dưới ánh mặt trời, một tình yêu ngọt ngào như trao đổi sao trời vào vòng cổ, như lao về phía nhau. Một người là đồng phạm trong vực sâu, người kia là người yêu dưới những vì sao. Chữ ký của Hứa Khải kết nối hai loại tình yêu này. Người hâm mộ nói rằng nhìn thấy chữ ký lấp lánh sao trời này cảm giác như ăn kéo, và tôi nghĩ đó là một phép so sánh hoàn hảo. Hãy nhìn Hứa Khải bây giờ, vì vai diễn Chen Hui, anh ấy đã cạo chọc đầu, nhuộm da, giảm cân, luôn trông luộm thuộm. Anh ấy thậm chí còn hút thuốc trong phim, đúng vậy, tay Chen Hui run rẩy khi lo lắng, và anh ấy không thể châm thuốc dù có cố gắng thế nào. Cảm giác không thể quay lại, mãnh liệt đến mức khiến bạn căng thẳng. Rồi, với chữ ký của mình, ngôi sao xuất hiện. Nó giống như một tia sáng bất chợt xuất hiện trong bóng tối. Ngôi sao này là thứ mà Han Tinh để lại cho Di Sinh, và cũng là thứ mà Hứa Khải để lại cho người hâm mộ của mình. Một số người gọi đây là dịch vụ hậu mãi, nhưng tôi không đồng ý. Dịch vụ hậu mãi là một giao dịch kinh doanh, nó có bắt đầu và kết thúc. Nhưng ngôi sao mà Hứa Khải đã mang theo từ năm 2024 đến năm 2026, xuyên suốt đỉnh cao của Em Đẹp Hơn Sao Trời, xuyên suốt quá trình quay phim và quảng bá, trong vòng 800m, nó luôn luôn hiện hữu. Đây không phải là dịch vụ hậu mãi, đây là tình cảm bền bỉ. Để tôi kể cho bạn nghe một điều còn cảm động hơn nữa. Trong bộ phim sao 800m trong 1 mét vuông sao, cái nhìn cuối cùng của Chen Hui về khu mỏ không hề chứa đựng sự thù hận, chỉ có một cảm giác nhẹ nhõm. Anh đã phạm nhiều sai lầm trong đời, nhưng mỗi sai lầm đều xuất phát từ mong muốn cứu Gao Song. Bạn có thể nói anh ấy đã chọn sai đường, nhưng bạn không thể nói anh ấy yêu nhầm người. Dấu sao trong chữ ký của Hứa Khải có lẽ cũng truyền tải thông điệp tương tự. Nếu bạn khăng khăng đó là thói quen ký tên, thì anh ấy đã duy trì nó hơn 2 năm rồi. Nếu bạn khăng khăng đó là vô tình, thì chữ ký của anh ấy vẫn không thay đổi ngay cả sau khi đóng một vai diễn nặng ký như Trần Huệ. Đó chẳng phải là câu trả lời hợp lý nhất sao? Anh ấy không quên Di Sinh, anh ấy không muốn quên. Cũng giống như Trần Huệ không thể quên Cao Tống Quý, một số điều đã khắc sâu vào xương tủy, không thể xóa bỏ bằng cách thay đổi vai diễn hay phim truyền hình. Vì vậy, bạn thấy đấy,
Hứa Khải đã tự hành hạ bản thân đến kiệt sức khi đóng vai Trần Huệ, nhưng chữ ký của anh ấy vẫn tiết lộ điều đó, dấu sao này giống như một quả trứng phục sinh, ẩn giấu dưới tất cả bóng tối và sự đổ vỡ, chờ đợi được khám phá và mang đến một nụ cười thấu hiểu. Ồ, vậy ra Hứa Khải vẫn là Hứa Khải như xưa. Đây có lẽ là lý do tại sao người hâm mộ cảm thấy như được ăn kẹo khi nhìn thấy dấu sao này trong chữ ký của anh ấy, bởi vì dù Hứa Khải đóng vai gì hay trở thành người như thế nào, ngôi sao trong chữ ký của anh ấy vẫn luôn hiện hữu. Đó không phải là một lời hứa lớn lao mà chỉ đơn giản là một diễn viên ghi nhớ từng nhân vật và từng cảm xúc mà anh ấy đã thể hiện theo cách riêng của mình. Hàn Tình sẽ nhớ Di Sinh và Hứa Khải sẽ nhớ mùa hè năm ấy khi ngôi sao ấy ẩn chứa trong tên anh. Còn về việc Chen Hui trong sao 800m trong 1 mét vuông sao có được Hứa Khải nhớ đến theo cách nào đó không? Bạn sẽ phải chờ đến lần tới khi anh ấy ký tặng để tự mình biết.